Xin chào các bạn, mình là Violet đây và chào mừng các bạn đã quay trở lại với góc nhỏ Easy Vietnamese with Buddies hay EV của chúng mình, nơi mà chúng mình sẽ giúp các bạn trong quá trình chinh phục tiếng Việt. Trong video ngày hôm nay, như các bạn đã thấy ở tiêu đề, hãy cùng nghe câu chuyện học tiếng Anh của bọn mình nhé. Như các bạn đã biết, tiếng Anh là ngôn ngữ phổ biến và thông dụng trên thế giới và mọi người ở các quốc gia ngoài các nước nói tiếng Anh đều muốn hiểu và nói tiếng Anh thành thạo. Ở Việt Nam cũng như vậy, tiếng Anh được đưa vào chương trình giáo dục từ cấp tiểu học và bọn mình đã bắt đầu làm quen với tiếng Anh từ khi đó. Ban đầu chỉ là những cách nói xin chào và cảm ơn trong tiếng Anh hay cách đọc số và tên các màu sắc trong tiếng Anh. Vì tiếng Anh và tiếng Việt có gần như cùng một bảng chữ cái nên bọn mình hầu như không phải học lại bảng chữ cái tiếng Anh. Thật là thuận tiện phải không nào? Nâng cao hơn một chút, bọn mình được dạy về các thì trong tiếng Anh và các cấu trúc tiếng Anh đơn giản kèm theo từ vựng theo chủ đề. Thành thật mà nói, việc mình đam mê học tiếng Anh không bắt nguồn từ việc học tiếng Anh ở trên trường, vì tiếng Anh được dạy ở trên trường chủ yếu là từ vựng và ngữ pháp. Vậy nên nó hơi khô khan và thiếu sinh động một chút. Niềm đam mê với việc học tiếng Anh của mình bắt nguồn từ các chương trình TV hay các bộ phim Mỹ kinh điển. Một ví dụ điển hình đó là kênh Disney. Đó là kênh gắn liền với tuổi thơ của mình. Disney đã mang lại cho mình rất nhiều động lực để học tiếng Anh qua các chương trình TV và phim hoạt hình ở trên đó. Chương trình mà mình thích nhất là Hannah Montana và High School Musical. Nghe đến đây, chắc hẳn nhiều bạn đã thấy quen thuộc rồi đúng không nào? Ngoài ra, những bộ phim Mỹ là nguồn cảm hứng bất tận cho việc học tiếng Anh của mình. Mình cảm nhận thấy học tiếng Anh qua phim truyện giúp mình vừa luyện kỹ năng nghe và vừa học thêm từ vựng mới. Hơn nữa, đây cũng là một cách học ngoại ngữ gián tiếp mà mình muốn khuyến khích tất cả mọi người đang học tiếng Việt và các ngôn ngữ khác nên tham khảo. Học ngoại ngữ qua phim, tại sao lại không nhỉ? Bạn vừa có thể thư giãn, vừa có thể học thêm những điều mới và bạn cũng sẽ tiếp xúc nhiều hơn với ngôn ngữ giao tiếp hay ngôn ngữ mà được dùng hàng ngày nhưng ít khi được dạy ở trên trường. Vậy tại sao lại không thử, đúng không nào? Ngoài phim truyện ra thì âm nhạc cũng là nguồn cảm hứng cho mình khi học tiếng Anh. Cá nhân mình là một fan cứng của âm nhạc US UK và mình luôn luôn mong muốn có thể hát lại những bài hát mà mình thích hay hiểu hơn về lời của bài hát. Chính điều này đã làm cho mình muốn học tiếng Anh chăm chỉ để có thể hiểu và hát theo những bài hát mà mình yêu thích. Các bạn cũng có thể làm tương tự với việc học tiếng Việt nếu thích một ca sĩ hay một nhóm nhạc nào ở Việt Nam nhé. Không biết các bạn đã xem một bộ phim nào hay nghe bài hát nào của Việt Nam chưa? Nếu có thì hãy chia sẻ với chúng mình và mọi người nhé. Tóm lại, việc học tiếng Anh đối với mình bắt đầu từ việc học ở trên trường và sau đó khi mình càng tiếp xúc với phim Mỹ và âm nhạc US UK, mình càng cảm thấy thích học tiếng Anh hơn. Khi lớn hơn rồi, tiếng Anh giúp mình tiếp cận với nhiều kiến thức mới và mở ra nhiều cơ hội cho tương lai. Đó là động lực của mình để học tiếng Anh chăm chỉ và nỗ lực hàng ngày. Vậy còn các bạn thì sao? Tại sao trong vô vàn các ngoại ngữ thì các bạn lại lựa chọn tiếng Việt? Hãy cùng chia sẻ với bọn mình ở bên dưới nhé. Và đó là tất cả cho video ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, đừng quên ấn like, share và subscribe cho kênh của chúng mình nhé. Nếu các bạn có bất kỳ câu hỏi, ý kiến hay góp ý nào, hãy đừng ngần ngại để lại nhận xét phía dưới và chúng mình sẽ đọc và trả lời sớm nhất. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau nhé. Bye!